Chuột thường rất thông minh, tuổi trâu chịu khó, tính tình khôn ngoan. Tuổi hổ khí phách hiên ngang, đội trời đạp đất không hàng một ai. Tuổi mèo thường rất đa tài, tinh tường nhạy bén, tương lai rạng ngời. Tuổi rồng dòng dõi nhà trời, giàu sang phú quý, trọn đời ấm no. Tuổi rắn có số trời cho, tính tình điềm đạm, không lo thiếu tiền. Tuổi ngựa lang bạt triền miên, nay đây mai đó khắp miền gần xa. Tuổi dê phúc lộc về già, tuổi khỉ ăn nói lời hoa ý vàng. Tuổi gà số rất đàng hoàng, của ăn của để ba gian ngọc ngà. Tuổi chó có số đại gia, làm ăn buôn bán gần nhà gặp may. Tuổi hợi nhàn hạ tháng ngày, không lo đói khổ đắng cay sự đời.